Trời ơi, cái bọn nó khổng lồ chưa kìa. Xe cực bự mày bóp kèn nó nghe cũng đã tay nữa chứ. Trời ơi, đang lên dốc. Đang lết lần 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 lên dốc. Về. Gắt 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 gắt. Được. Siêu phẩm xe container quá dữ. Đây, để xin chiếc xe này một miếng còi xem sao nha. Rồi anh ơi, cho em xin miếng còi nào. Lên nhạc. Cách tắt HDR trên iPhone. Ồ, xe chở xi măng. Coi bộ thùng xe không có gì hết. Nên chạy nó lên dốc mượt vậy. Riết kia dốc kìa. Chạy nhanh dữ thần. Cho xin miếng còi mày để gì nhanh dữ dằn gì. Wow, bắt trấn lên dốc kìa. Quá dữ. Mày không có miếng còi nào. Đáng sợ thiệt. Có chiếc xe đi xuống dốc kìa. Chắc lần này xin miếng còi chắc anh cho. Anh ơi, còi lên anh ơi. Wow, với một đòn xe lên nữa. Xe này thấy xe kia bóp còi, xe kia cũng đâu chịu thua. Lên. Bóp lên liền chứ. Trấn lên hết. Đây tiếp. Khúc cua đã hơi keo đó. Ồ, anh kia đang cố vượt qua kìa. Vượt đèo. Mặt trắng. Chậm lại thì mới mất xíu à.